Sau một cơn mưa ngắn thì Sài Gòn vẫn nóng ha. Vậy hôm nay mình vẽ cái gì đó mát mát đi. Chào mọi người, mình là con ve chó. Lâu rồi mình mới làm lại một video dài á. Mình muốn vẽ thật kỹ nên là phát thảo trước vào sổ sketch. Mình chia giấy ba và đặt nhân vật của mình nằm ở 1/3 bức tranh. Rồi mình phát thảo người theo ý tưởng ban đầu. Theo thứ tự là đầu, cột sống, chân, vai, tay, rồi thêm khớp, thêm da thêm thịt và quần áo sau. Dạo này không biết bị gì mà mình phát thảo hay sai ghê, nên mọi người có thể thấy nét phát thảo màu cam của mình bị bôi xóa rất là nhiều. Sau khi cảm thấy nét phát thảo đã gần đúng với ý mình rồi thì mình dùng bút chì đen để viền lại một lần nữa. Sau đó thì vẽ thêm khung cảnh ở xung quanh. Hồi khoảng năm 2020 thì mình rất là hay vẽ những bức tranh mà mình là người tí hon. Tự nhiên dạo này nhớ lại nên là mình cũng vẽ một bức. Sau khi hoàn thành phác thảo thì mình sẽ can lại bức tranh này trên giấy màu nước ha. Trước khi lên màu thì mình sẽ viền nét lại bằng bút line. Lý do mình vẽ bức này là hôm bữa mình đi ngoài đường, trời Sài Gòn nóng quá nên một số nhà dân họ hay tạt nước ra phía ngoài để làm dịu bớt hơi nóng từ mặt đường hắt vào nhà. Lúc đó mình nghĩ may mà mình không bị dính nước á. Nhưng mà song song với một suy nghĩ đó thì mình cũng có suy nghĩ rằng trời nóng như vậy mà được dội một gáo nước thì chắc đã lắm ha. Công nhận mình suy nghĩ mâu thuẫn ghê luôn. Thế là trong đầu của mình liền nghĩ ra một cái ý tưởng vẽ một người được dội nước lên đầu. Và không biết bằng cách nào mà nó dẫn tới cái ý tưởng này. Một cô bé tí hon đi tắm suối và hứng một cái giọt sương rớt lên đầu, cực kỳ sảng khoái. Và đang là mùa hè nên có đông đóm ở xung quanh để cho bức tranh thêm lung linh nữa. Để tạo được tất cả các hiệu ứng mà mình muốn thì ban đầu mình phủ một lớp nước lên toàn bộ bức tranh. Chỗ nào sáng thì mình chấm màu vàng trước cho nó loang nhẹ ra xung quanh. Phần còn lại thì mình đi màu xanh đen. Vì đang dùng màu nước nên là mình đi nhẹ tay thôi, không có dám đi đậm quá. Sau đó thì mình dùng cái màu xanh đó để đi đậm nhạt cho toàn bộ tranh luôn. Từ từ chồng từng lớp để tăng thêm độ đậm. Vẽ màu nước theo cách này chậm nhưng mà chắc nha. Và lại sau khi đi sáng tối hết cho toàn bộ tranh thì mình cảm thấy tranh nó gần xong rồi đó. Nên là có nhiều động lực để hoàn thiện tranh hơn. Phần đất đá ở phía dưới mặt nước mình không có dùng bút line để đi nét lại, vì mình muốn nó mờ mờ ở phía dưới mặt nước thôi. Tuy nhiên thì mình cũng phải dùng màu xanh để đi những cái đường sâu ở phía dưới hơn. Xong sáng tối rồi thì mình sẽ lên màu cho từng sự vật thôi. Hôm nay toàn bộ khung cảnh của mình chủ yếu sẽ là những tông màu lạnh, nên mình sẽ cho cô gái mặc áo màu nổi ha.
Bây giờ là tới những cái màu xanh lá khác nhau cho phần thực vật ở xung quanh. Thường thì mình sẽ không phủ màu đều hết cho nguyên một cái lá, mà sẽ chừa ra những cái chỗ trắng đậm nhạt khác nhau, vừa có độ sáng tối cho cái lá mà cũng vừa sinh động hơn nữa. Ở những khu vực gần với nguồn sáng, mình sẽ sử dụng màu xanh lá có cái tông ấm hơn, nhiều màu vàng hơn. Còn những chỗ ở xa, ở tối hơn thì mình sẽ dùng màu xanh đậm hơn và lạnh hơn. Chỗ nào sáng tối nó chưa được rõ thì mình sẽ chủ động dùng màu xanh lá đậm để nhấn thêm. Phần quần áo của nhân vật mình thấy còn đơn giản quá nên là quyết định chồng thêm một lớp màu nữa. Giờ là tới phần mình thích nhất nè, tô màu cho con suối. Mình sẽ pha nhiều màu xanh đen đậm hơn để phủ lên toàn bộ con suối. Những chỗ mà có đom đóm thì mình sẽ dùng một cây cọ ẩm khác để loang nhẹ cái viền xung quanh ra. Ở phần rìa thì mình sẽ cho thêm một lớp nữa để cho nó đậm hơn, tạo bóng cho những phiến đá và phần cỏ luôn. Tranh vẫn còn nhạt quá nên là mình thêm một chút xíu màu cho phần đất đá phía dưới nữa. Hôm nay thì mình xài bộ màu nó có sẵn màu trắng luôn, nên là mình dùng màu trắng để đi những cái chi tiết ở dưới nước nhìn cho giống thật hơn. Cái này bạn có thể dùng màu acrylic trắng hoặc màu wash trắng hoặc là bút trắng cũng được nha. Vẽ thêm một vài giọt sương rớt rớt xuống nữa. Chấm vào giữa mấy con đom đóm nữa thì nó mới sáng lên được. Sau đó thì ký tên, vậy là xong rồi nè. Nếu bạn thích video này thì cho mình xin một like. Và nếu bạn muốn xem nhiều video từ mình hơn thì hãy subscribe mình nha. Cảm ơn bạn đã theo dõi video này. Bye!